Xin chào các bạn, hôm nay Hà Thanh tiếp tục kể 5 câu chuyện ngắn về cuộc sống, mời các bạn cùng nghe. Câu chuyện 226 hương thơm của tiệm bánh Celeste, khám phá chiều sâu của những khoảnh khắc đáng giá trong cuộc sống, cùng với bài học ý nghĩa. Trong một con phố nhỏ lát đá cuội ở Paris, nơi những quán cà phê vỉa hè tỏa mùi cà phê rang và tiếng kèn accordion vang vọng từ xa, có một tiệm bánh nhỏ tên là Bánh ngọt Celeste. Chủ tiệm là Madame Colette, một người phụ nữ lớn tuổi với mái tóc bạc vấn cao và đôi mắt lấp lánh sự tinh nghịch. Colette không làm bánh để giàu có, cô làm bánh vì đó là niềm đam mê, là cách cô gửi gắm tình yêu vào từng chiếc bánh croissant giòn rụm hay chiếc eclair béo ngậy. Cuộc đời Colette không hề dễ dàng, cô đã trải qua nhiều thăng trầm, nhưng cô luôn tin rằng giá trị của cuộc sống không nằm ở số năm cô sống, mà ở những khoảnh khắc cô thực sự cảm nhận. Cô thường nhắc nhở bản thân, và đôi khi là những vị khách quen thuộc, lời nói mà cô rất tâm đắc: cuộc sống không đo bằng số hơi thở bạn lấy, mà bằng những khoảnh khắc khiến bạn nín thở. Một ngày nọ, một doanh nhân trẻ thành đạt đến từ Mỹ, tên là Julien, ghé thăm Paris. Julien là hiện thân của sự bận rộn. Anh sống một cuộc đời vội vã, luôn chạy theo những cuộc họp, những con số và những thành công mới. Anh luôn mang theo điện thoại, trả lời email ngay cả khi đang ăn. Anh nghĩ rằng cuộc sống là một cuộc đua, và anh cần phải thắng. Anh chưa bao giờ thực sự dừng lại để ngắm nhìn vẻ đẹp xung quanh. Julien tình cờ đi ngang qua tiệm bánh của Colette. Anh chỉ định mua một chiếc bánh ngọt nhanh gọn, nhưng khi bước vào, hương thơm ngọt ngào của bơ và đường, cùng với không khí ấm cúng, cổ kính của tiệm bánh đã khiến anh khựng lại. Colette mỉm cười chào anh, đặt lên quầy một chiếc bánh mì baguette nóng hổi, vỏ ngoài giòn tan. Chàng trai trẻ, cô nói với giọng điệu hiền từ, hãy thử một miếng. Đây là món quà từ Celeste. Julien, vốn quen với sự nhanh chóng, ban đầu định từ chớp lấy và đi ngay. Nhưng có điều gì đó trong đôi mắt của Colette và hương thơm quyến rũ của chiếc bánh đã khiến anh miễn cưỡng ngồi xuống chiếc ghế gỗ nhỏ. Anh cắn một miếng bánh baguette, lớp vỏ giòn tan vỡ vụn trong miệng, lộ ra ruột bánh mềm mại, thơm lừng. Julien ngạc nhiên, anh chưa bao giờ thực sự nếm một chiếc bánh mì nào như vậy. Anh nhắm mắt lại, cảm nhận từng hương vị, từng kết cấu. Anh quên đi email, quên đi cuộc họp. Trong khoảnh khắc đó, thế giới dường như dừng lại. Anh nín thở. Colette quan sát anh, mỉm cười. Cô mang đến cho anh một tách cà phê espresso nóng hổi. Julien nhấp một ngụm, hương vị đậm đà, đắng nhẹ nhưng hậu vị ngọt ngào, khác hẳn những tách cà phê vội vã mà anh thường uống. Anh cảm thấy như mình đang thực sự sống trong khoảnh khắc đó. Julien dành cả buổi sáng hôm đó tại tiệm bánh của Colette. Anh không nói nhiều, chỉ ngồi đó, thưởng thức từng chiếc bánh, từng ngụm cà phê, và ngắm nhìn những người dân Paris đi lại trên phố. Anh nhìn thấy một bà cụ đang cho chim bồ câu ăn, một cặp đôi già nắm tay nhau đi dạo, một nghệ sĩ đang vẽ phác thảo. Mỗi hình ảnh, mỗi khoảnh khắc đều khiến anh cảm thấy nín thở, một cảm giác bình yên và ý nghĩa sâu sắc mà anh chưa từng trải nghiệm trong cuộc sống hối hả của mình. Khi Julien rời đi, anh không chỉ mang theo những chiếc bánh ngọt mà còn mang theo một bài học quý giá. Anh đã học được rằng cuộc sống không phải là một cuộc đua để đạt được càng nhiều càng tốt, mà là một hành trình để thu thập những khoảnh khắc khiến tâm hồn bạn nín thở. Anh trở về New York, nhưng không phải là một Julien cũ. Anh vẫn làm việc chăm chỉ, nhưng anh đã học cách dừng lại. Hít thở sâu và trân trọng những khoảnh khắc nhỏ bé của vẻ đẹp và niềm vui. Anh đã tìm thấy khoảnh khắc nín thở của riêng mình trong một tiệm bánh nhỏ ở Paris, và từ đó, cuộc sống của anh trở nên phong phú và ý nghĩa hơn rất nhiều. Bài học rút ra, câu chuyện về Julien và hương thơm của tiệm bánh Celeste minh họa sâu sắc chủ đề, cuộc sống không đo bằng số hơi thở bạn lấy, mà bằng những khoảnh khắc khiến bạn nín thở. Bài học chính ở đây là giá trị đích thực của cuộc sống không nằm ở số lượng thời gian hay thành tựu mà chúng ta tích lũy, mà ở chất lượng của những trải nghiệm và khả năng chúng ta thực sự cảm nhận và sống trọn vẹn trong từng khoảnh khắc. Julien đã sống một cuộc đời vội vã, chỉ chú trọng vào số lượng, công việc, thành công. Anh đã bỏ lỡ những khoảnh khắc nín thở xung quanh mình. Chỉ khi anh dừng lại tại tiệm bánh của Colette và cho phép mình trải nghiệm trọn vẹn một khoảnh khắc đơn giản, nếm một chiếc bánh mì ngon, nhấp một ngụm cà phê thơm, anh mới nhận ra ý nghĩa sâu sắc của cuộc sống. Những bài học truyền cảm hứng là: sống trọn vẹn trong hiện tại, đừng để sự vội vã của cuộc sống hay những lo toan về tương lai làm bạn bỏ lỡ vẻ đẹp và niềm vui của khoảnh khắc hiện tại.
Trân trọng những điều nhỏ bé. Hạnh phúc thường không đến từ những sự kiện lớn lao mà từ những chi tiết nhỏ bé, những trải nghiệm giản dị mà chúng ta biết cách thưởng thức. Chất lượng hơn số lượng, giá trị của cuộc sống không nằm ở việc bạn sống bao lâu hay đạt được bao nhiêu, mà ở việc bạn đã sống ý nghĩa và sâu sắc như thế nào. Tìm kiếm những khoảnh khắc khiến bạn nín thở, hãy chủ động tìm kiếm và tạo ra những trải nghiệm khiến bạn bị cuốn hút hoàn toàn, quên đi mọi lo toan và cảm nhận sự sống một cách trọn vẹn nhất. Câu chuyện 227 chiếc la bàn của Elara. Trong một ngôi làng hẻo lánh ẩn mình giữa những phờ do cao chót vót và những khu rừng thông rậm rạp, nơi những tia nắng mặt trời yếu ớt len lỏi qua các khe núi và tuyết bao phủ những ngọn núi quanh năm, có một cô gái tên là Elara. Elara không giống như những người khác. Trong khi những người dân làng khác sống dựa vào những câu chuyện cổ xưa và những lời đồn đại thì Elara lại bị cuốn hút bởi những bí ẩn về thế giới tự nhiên. Cô dành hàng giờ đồng hồ để quan sát cách những dòng sông băng di chuyển, những đợt sóng biển va vào những vách đá hay cách những vì sao lấp lánh trong đêm. Elara có một chiếc la bàn cũ được truyền lại từ đời ông cố. Những người dân làng khác coi nó là một vật trang trí đơn thuần, nhưng Elara thì không. Cô nhận thấy chiếc la bàn này không chỉ đơn thuần chỉ hướng bắc mà nó còn có thể giúp cô nhận ra các quy luật của tự nhiên. Cô tự hỏi làm thế nào mà một chiếc kim nhỏ bé lại có thể luôn chỉ về một hướng, bất kể cô ở đâu. Cô nhận ra rằng có một nguyên lý ẩn sâu trong vũ trụ, một hệ thống giải thích tất cả mọi thứ. Một ngày nọ, một trận bão tuyết khủng khiếp ập đến ngôi làng, dữ dội hơn bất cứ trận bão nào mà người dân từng biết. Bão tuyết kéo dài nhiều ngày, che khuất ánh sáng mặt trời và biến mọi thứ thành một vùng đất hoang vắng trắng xóa. Người dân làng rơi vào hoảng loạn, những câu chuyện về những linh hồn giận dữ và lời nguyền cổ xưa lan truyền khắp nơi. Nhưng Elara thì không tuyệt vọng. Cô biết rằng có một lời giải thích khoa học cho cơn bão này. Elara nhớ lại những gì cô đã học được về những cơn bão, những mô hình gió và áp suất. Cô dùng chiếc la bàn của mình để theo dõi những thay đổi nhỏ trong trường điện từ, những dấu hiệu mà người khác không thể nhìn thấy. Cô cũng leo lên đỉnh ngọn núi gần đó, nơi những cơn gió dường như được sinh ra. Cô dành nhiều ngày một mình trên đỉnh núi. Cô quan sát các tinh thể băng, cách những bông tuyết hình thành và cách những cơn gió thay đổi. Sau nhiều ngày nghiên cứu không ngừng nghỉ, Elara trở lại ngôi làng với một kế hoạch. Dựa trên những quan sát và kiến thức của mình, cô đã giải thích cho dân làng về cách những dòng không khí lạnh và ấm va chạm, tạo ra cơn bão. Cô hướng dẫn họ cách củng cố nhà cửa, nơi trú ẩn nào sẽ an toàn nhất và thậm chí là cả cách tìm thức ăn dưới lớp tuyết dày. Mặc dù ban đầu có một số người tỏ ra hoài nghi nhưng sự tự tin và kiến thức của Elara đã thuyết phục được họ. Họ tin tưởng vào những điều cô nói, nhờ những lời khuyên của Elara. Ngôi làng đã vượt qua cơn bão. Thiệt hại được giảm thiểu, và không một ai bị mất mạng. Từ đó trở đi, Elara được tôn kính không phải vì phép thuật hay những câu chuyện cổ tích mà vì trí tuệ và sự hiểu biết của cô. Cô đã chứng minh rằng khoa học không chỉ là một bộ sưu tập những sự kiện rời rạc mà là một hệ thống các lý thuyết có thể giải thích được mọi hiện tượng trong tự nhiên, từ sự dịch chuyển của những dòng sông băng đến sự hình thành của những cơn bão tuyết. Chiếc la bàn của Elara không chỉ hướng mà nó đã trở thành biểu tượng của ánh sáng tri thức, soi rọi con đường cho tất cả mọi người. Bài học rút ra, câu chuyện về Elara minh họa cho câu nói của Albert Einstein, khoa học không phải là một bộ sưu tập những sự kiện, mà là một hệ thống các lý thuyết có thể giải thích được mọi hiện tượng trong tự nhiên. Bài học chính ở đây là sức mạnh của việc tìm kiếm các nguyên tắc và lý thuyết cơ bản thay vì chỉ tập trung vào các quan sát hoặc sự kiện riêng lẻ. Elara đã không chỉ thu thập các sự kiện về thời tiết, cô đã tìm kiếm các quy luật và mô hình cơ bản. Cô đã sử dụng chiếc la bàn của mình không chỉ để biết hướng mà để hiểu về từ trường và ảnh hưởng của nó đến thế giới. Khi đối mặt với trận bão tuyết, cô không chấp nhận nó như một sự kiện cô lập bí ẩn mà tìm kiếm lời giải thích dựa trên các nguyên tắc khoa học. Bài học truyền cảm hứng là tư duy phê phán và lý luận, đừng chỉ chấp nhận mọi thứ theo giá trị bề ngoài. Thay vào đó, hãy tìm kiếm những lời giải thích sâu sắc hơn và những mối liên hệ tiềm ẩn, hiểu biết tổng thể, thay vì chỉ tập trung vào các mảnh ghép rời rạc. Hãy cố gắng xây dựng một bức tranh hoàn chỉnh về cách mọi thứ hoạt động cùng nhau, giải quyết vấn đề dựa trên tri thức, với sự hiểu biết về các hệ thống và lý thuyết. Chúng ta có thể giải quyết các vấn đề phức tạp một cách hiệu quả và tự tin hơn, giống như Elara đã làm với trận bão. Sức mạnh của khám phá. Khoa học là một hành trình khám phá không ngừng nghỉ, nơi mỗi quan sát mới có thể dẫn đến sự hiểu biết sâu sắc hơn về các nguyên tắc vũ trụ.
câu chuyện 228 chiếc ấm trà của ông Hiroshi, khám phá chủ đề về người giàu nhất không phải là người có nhiều nhất, mà là người cần ít nhất. Trong một ngôi làng nhỏ yên bình nép mình dưới chân núi Phú Sĩ, nơi những cây anh đào nở rộ mỗi mùa xuân và tiếng chuông chùa vang vọng khắp thung lũng, có một người thợ gốm tên là Hiroshi. Ông Hiroshi không sở hữu của cải vật chất đáng kể nào, chỉ một căn nhà gỗ nhỏ, một xưởng làm gốm đơn sơ và vài bộ quần áo sờn cũ. Thế nhưng, trong mắt dân làng, ông lại là người giàu có nhất. Hàng ngày, ông Hiroshi thức dậy cùng ánh bình minh, làm việc cần mẫn với đất sét. Đôi bàn tay chai sạn của ông nhào nặng nên những chiếc bát, chiếc đĩa đơn giản nhưng tinh tế. Ông bán chúng ở chợ làng, đủ để mua gạo, rau và một ít trà xanh. Không bao giờ ông đòi hỏi nhiều hơn. Một ngày nọ, một thương nhân giàu có từ kinh thành, tên là Kenji, đến thăm làng. Ông Kenji nổi tiếng với sự giàu sang phú quý, sở hữu những ngôi nhà lớn, những khu vườn lộng lẫy và vô số đồ trang sức quý giá. Nghe danh tiếng về sự bình an và thanh thản của ông Hiroshi, Kenji tò mò tìm đến. Thưa ông Hiroshi, Kenji nói, giọng điệu đầy vẻ tự mãn, người ta nói ông là người giàu có nhất làng. Nhưng tôi không thấy một đồng vàng nào trong nhà ông, cũng không thấy lụa là gấm vóc. Vậy sự giàu có của ông nằm ở đâu? Ông Hiroshi mỉm cười hiền hậu. Ông rót cho Kenji một tách trà từ chiếc ấm trà cũ kỹ của mình. Chiếc ấm ấy đã đồng hành cùng ông qua biết bao mùa mưa nắng, vỏ ngoài đã ngả màu nhưng vẫn giữ được sự ấm áp và hương vị của trà. Thưa ngài Kenji, ông Hiroshi đáp, sự giàu có của tôi không nằm ở những gì tôi sở hữu, mà ở những gì tôi không cần. Tôi có đủ gạo ăn, đủ nước uống và một mái nhà che mưa che nắng. Tôi có niềm vui khi đôi tay mình tạo ra những vật dụng hữu ích, có sự bình yên khi ngắm nhìn hoa anh đào nở và lắng nghe tiếng chim hót. Tôi không khao khát những thứ mà ngài Kenji sở hữu, vì vậy tôi không bao giờ cảm thấy thiếu thốn. Kenji ngạc nhiên. Ông đã quen với việc tích lũy, với việc càng có nhiều càng tốt. Ông luôn tìm kiếm những món đồ mới, những trải nghiệm xa hoa, nhưng chưa bao giờ thực sự cảm thấy đủ. Có một sự trống rỗng trong tâm hồn ông mà không của cải nào có thể lấp đầy. Khi nhấp ngụm trà cuối cùng, Kenji nhận ra hương vị trà từ chiếc ấm cũ của ông Hiroshi thơm ngon và thanh khiết hơn bất kỳ loại trà hảo hạng nào ông từng uống trong những chiếc tách vàng bạc. Ông nhìn chiếc ấm trà đơn giản, không chút hoa văn cầu kỳ, nhưng nó lại chứa đựng một sự đầy đủ lạ thường. Kenji ở lại làng thêm vài ngày, học hỏi từ ông Hiroshi cách làm gốm, cách ngắm nhìn thế giới với đôi mắt khác. Ông bắt đầu cảm nhận được niềm vui từ những điều nhỏ bé, từ sự kết nối với thiên nhiên và sự hài lòng khi làm việc bằng đôi tay mình. Ông trở về kinh thành, nhưng không phải là người thương nhân Kenji tham lam trước đây. Ông vẫn kinh doanh, nhưng với một tâm hồn nhẹ nhõm hơn, bớt tham lam hơn và biết trân trọng những gì mình đang có. Bài học rút ra, câu chuyện về ông Hiroshi và chiếc ấm trà minh họa sâu sắc chủ đề, người giàu nhất không phải là người có nhiều nhất, mà là người cần ít nhất. Bài học chính ở đây là sự giàu có đích thực không nằm ở số lượng tài sản vật chất mà một người tích lũy, mà ở mức độ hài lòng và sự tự do khỏi những ham muốn không ngừng. Ông Hiroshi đã chứng minh rằng khi chúng ta giảm bớt những nhu cầu và mong muốn của mình, chúng ta sẽ ít bị ràng buộc bởi sự theo đuổi vật chất. Điều này dẫn đến một cảm giác bình yên, đủ đầy và hạnh phúc đích thực. Những bài học truyền cảm hứng là lòng biết ơn và sự hài lòng. Hãy trân trọng những gì bạn đang có thay vì khao khát những gì bạn không có. Sự hài lòng với những điều cơ bản mang lại một cuộc sống giàu có hơn về mặt tinh thần. Giá trị của sự đơn giản. Một cuộc sống đơn giản, không phức tạp có thể giải phóng chúng ta khỏi áp lực của việc tích lũy và duy trì tài sản, mang lại nhiều thời gian hơn cho những điều thực sự quan trọng như các mối quan hệ, thiên nhiên và sự phát triển bản thân. Hạnh phúc nội tại, hạnh phúc không đến từ bên ngoài, từ việc mua sắm hay sở hữu. Nó là một trạng thái tinh thần được vun đắp từ sự bình yên nội tại, sự chấp nhận và việc tìm thấy niềm vui trong những điều nhỏ bé, tự do khỏi sự ràng buộc của vật chất. Khi chúng ta cần ít hơn, chúng ta trở nên tự do hơn. Chúng ta không bị kiểm soát bởi sự thèm muốn hay nỗi sợ hãi mất mát, cho phép chúng ta sống một cuộc sống ý nghĩa và tự chủ hơn. Câu chuyện 229, tiệm may nhỏ của Ji-hun, truyền tải thông điệp về sự dũng cảm đối diện thử thách và trưởng thành. Trong một con hẻm nhỏ yên tĩnh ở Seoul, nép mình giữa những tòa nhà cao tầng và ánh đèn neon rực rỡ, có một tiệm may nhỏ tên là Kim Chỉ Nam. Chủ tiệm là Ji-hun, một chàng trai trẻ với đôi mắt kiên nghị và bàn tay khéo léo. Tiệm của Ji-hun không lớn,
nhưng mỗi bộ hanbok được may ra đều chứa đựng sự tỉ mỉ và tâm huyết của anh. Cuộc sống của Ji-hun không hề dễ dàng. Cha mẹ anh mất sớm, để lại anh một mình với gánh nặng tài chính và ước mơ tiếp nối nghề may truyền thống của gia đình. Anh phải đối mặt với vô vàn thử thách, những đêm thức trắng bên máy may để kịp đơn hàng, những lời từ chối thẳng thừng từ các nhà cung cấp vải lớn và sự cạnh tranh khốc liệt từ các thương hiệu thời trang hiện đại. Có những lúc anh cảm thấy muốn bỏ cuộc, nhưng hình ảnh cha mẹ và chiếc kim chỉ nam nhỏ luôn nhắc nhở anh về mục đích của mình. Một ngày nọ, Ji-hun nhận được một đơn đặt hàng lớn từ một nhân vật rất quan trọng, một nữ diễn viên nổi tiếng chuẩn bị tham dự liên hoan phim quốc tế. Đây là cơ hội vàng để tiệm may của anh được biết đến, nhưng cũng là một thử thách cực lớn. Bộ hanbok cần phải hoàn hảo, không một lỗi nhỏ, và thời gian thì lại quá gấp rút. Áp đè nặng lên Ji-hun, anh làm việc không ngừng nghỉ, đôi khi đến kiệt sức. Một đêm, khi anh đang miệt mài với những đường kim mũi chỉ cuối cùng, một cơn bão bất ngờ ập đến. Sấm chớp giật liên hồi, và rồi điện vụt tắt. Toàn bộ khu phố chìm trong bóng tối. Ji-hun hoảng hốt, không có điện, anh không thể hoàn thành bộ hanbok đúng hẹn. Trong giây phút tuyệt vọng, Ji-hun chợt nhớ đến lời cha anh từng nói: "Con trai, cuộc sống là một chuỗi những thử thách. Mỗi lần con dũng cảm đối mặt, con sẽ trưởng thành hơn." Anh hít thở sâu, thắp một ngọn nến. Trong ánh sáng yếu ớt của ngọn nến, Ji-hun tiếp tục công việc của mình bằng tay. Từng mũi kim, từng đường chỉ được thực hiện chậm rãi, cẩn thận hơn bao giờ hết. Anh cảm nhận được từng thớ vải, từng đường cong của chiếc hanbok, như thể anh đang trò chuyện với chính nó. Sáng hôm sau, khi ánh nắng đầu tiên xuyên qua khung cửa sổ, điện đã có trở lại. Bộ hanbok hoàn thành, không chỉ hoàn hảo mà còn toát lên một vẻ đẹp tinh tế, chân thực mà không một chiếc máy móc nào có thể tạo ra. Nữ diễn viên vô cùng hài lòng. Chiếc hanbok của Ji-hun đã tỏa sáng trên thảm đỏ liên hoan phim. Nhận được vô số lời khen ngợi, tiệm may Kim Chỉ Nam trở nên nổi tiếng. Ji-hun không còn là chàng trai trẻ đầy lo lắng nữa. Anh đã trưởng thành, mạnh mẽ và tự tin hơn. Anh hiểu rằng những thử thách không phải là chướng ngại vật để ngăn cản anh, mà là những bậc thang giúp anh vươn lên. Mỗi vết chai trên bàn tay anh không phải là dấu hiệu của sự vất vả, mà là minh chứng cho sự kiên cường và lòng dũng cảm. Bài học rút ra, câu chuyện về Ji-hun và tiệm may Kim Chỉ Nam minh họa một cách sâu sắc chủ đề: cuộc sống là một chuỗi những thử thách, bạn càng dũng cảm đối diện, càng trưởng thành. Bài học chính ở đây là thử thách không phải là trở ngại mà là cơ hội để phát triển và khám phá sức mạnh tiềm ẩn của bản thân. Ji-hun đã không bỏ cuộc khi đối mặt với khó khăn chồng chất. Từ gánh nặng tài chính đến sự cố mất điện, thay vào đó, anh đã dũng cảm đối mặt, tìm kiếm giải pháp và thậm chí còn hoàn thiện kỹ năng của mình trong điều kiện bất lợi. Điều này đã giúp anh không chỉ thành công trong công việc mà còn trưởng thành về mặt tinh thần. Những bài học truyền cảm hứng là: tinh thần không từ bỏ, khi đối mặt với nghịch cảnh, đừng nản lòng. Hãy xem đó là cơ hội để rèn luyện ý chí và tìm ra những cách giải quyết sáng tạo. Trưởng thành qua khó khăn, giống như một cái cây phải trải qua dông bão để dễ bám sâu hơn, con người cũng trưởng thành và kiên cường hơn khi vượt qua thử thách. Sức mạnh nội tại, những lúc tưởng chừng như không còn lối thoát, chính là lúc chúng ta khám phá ra sức mạnh và khả năng tiềm ẩn bên trong mình. Biến thách thức thành cơ hội, mỗi khó khăn là một bài học, một trải nghiệm giúp chúng ta mài giũa kỹ năng, tích lũy kinh nghiệm và trở nên tốt hơn. Câu chuyện 230 người thổi thủy tinh trên đảo Murano đề cao sự sáng tạo và khả năng nhìn thấy những điều tiềm ẩn, cùng với một bài học ý nghĩa. Trên hòn đảo Murano nổi tiếng của Venice, nơi những con kênh lấp lánh phản chiếu ánh nắng Địa Trung Hải và tiếng leng keng của thủy tinh vỡ tan vọng lại từ các xưởng thủ công, có một người thợ thổi thủy tinh tên là Marco. Marco không sở hữu xưởng lớn nhất hay lò nung hiện đại nhất, nhưng những tác phẩm của ông lại có một sức hút kỳ lạ. Trong khi những người thợ khác thổi ra những chiếc ly, bình hoa theo kiểu mẫu quen thuộc, Marco lại có khả năng nhìn thấy những hình dạng, màu sắc và cảm xúc ẩn sâu trong khối thủy tinh nóng chảy. Ông nội của Marco, một bậc thầy thổi thủy tinh đã về hưu, thường nói với ông: "Marco à, thủy tinh không chỉ là cát và lửa. Nó là một linh hồn đang chờ được giải phóng. Sáng tạo không phải là làm theo những gì đã có,
mà là khả năng nhìn thấy những điều không thể nhìn thấy bằng mắt thường và mang chúng vào cuộc sống. Một năm nọ, một lễ hội lớn sắp diễn ra ở Venice và công tước yêu cầu một tác phẩm thủy tinh độc đáo, chưa từng có để trưng bày. Các nghệ nhân giỏi nhất trên đảo Murano đều tham gia, mỗi người đều cố gắng tạo ra những tác phẩm lộng lẫy nhất. Marco cũng tham gia, nhưng anh không bắt đầu với một bản phác thảo hay một ý tưởng cố định. Anh chỉ ngồi trước lò nung, nhìn vào ngọn lửa nhảy múa và khối thủy tinh đang tan chảy. Các thợ thủ công khác cười nhạo anh. Marco mơ mộng à, họ nói, người đang lãng phí thời gian quý báu đó. Nhưng Marco không bận tâm, anh nhắm mắt lại, lắng nghe tiếng thì thầm của lửa và cảm nhận hơi nóng. Anh không nhìn thấy một chiếc bình hoa hay một bức tượng. Anh nhìn thấy một điệu nhảy, một làn sóng cảm xúc, một câu chuyện chưa được kể. Anh thấy một thứ gì đó vô hình, chỉ tồn tại trong tâm trí anh. Khi Marco bắt đầu thổi, những người khác kinh ngạc. Đôi tay anh di chuyển không theo một khuôn mẫu nào, như thể đang hòa mình vào điệu nhạc vô hình. Anh xoay, kéo, nén thủy tinh nóng chảy, nhưng không phải theo hình dạng cố định nào. Anh làm việc một cách tự nhiên, linh hoạt, như thể anh đang vẽ một bức tranh trong không khí. Cuối cùng, khi tác phẩm hoàn thành và nguội đi, nó không phải là một chiếc bình, cũng không phải một bức tượng, đó là một tác phẩm điêu khắc trừu tượng, huyền chuyển như một điệu nhảy, lấp lánh hàng ngàn màu sắc của ánh sáng. Nó phản chiếu không chỉ vẻ đẹp của thủy tinh mà còn cả cảm xúc, sự chuyển động và một câu chuyện không lời. Mọi người đều sững sờ. Họ chưa bao giờ thấy một tác phẩm thủy tinh nào như vậy. Nó không thể được sao chép, vì nó được sinh ra từ một tầm nhìn độc đáo. Công tước vô cùng ấn tượng. Ông tuyên bố tác phẩm của Marco là độc đáo và tuyệt vời nhất, vì nó không chỉ đẹp mắt mà còn chạm đến tâm hồn người xem. Từ đó, Marco không chỉ là một người thợ thổi thủy tinh. Anh trở thành một nghệ sĩ, một nhà sáng tạo. Câu chuyện của Marco lan truyền khắp Venice và xa hơn nữa. Anh đã dạy cho mọi người một bài học quý giá. Sáng tạo không phải là làm lại những gì đã có, mà là dám nhìn vào những điều không thể nhìn thấy bằng mắt thường, những tiềm năng, những ý tưởng, những cảm xúc ẩn giấu và dũng cảm biến chúng thành hiện thực. Giờ đây, những người thợ thổi thủy tinh trên đảo Murano không chỉ nhìn thấy thủy tinh, họ nhìn thấy những giấc mơ. Bài học rút ra, câu chuyện về Marco và người thổi thủy tinh trên đảo Murano minh họa sâu sắc chủ đề, sáng tạo là khả năng nhìn thấy những điều không thể nhìn thấy bằng mắt thường. Bài học chính ở đây là sự sáng tạo đích thực không chỉ là việc tạo ra cái mới mà còn là khả năng cảm nhận, hình dung và hiện thực hóa những điều nằm ngoài nhận thức thông thường của chúng ta. Marco đã không bắt đầu với một kế hoạch cụ thể hay một hình mẫu có sẵn. Anh ấy đã nhìn vào vật liệu thô, thủy tinh nóng chảy và nhìn thấy một điệu nhảy, một câu chuyện ẩn giấu. Điều này đòi hỏi một loại tầm nhìn khác biệt, một sự kết nối sâu sắc với vật liệu và một niềm tin vào khả năng khám phá những gì vô hình. Những bài học truyền cảm hứng là vượt qua những khuôn mẫu, đừng ngại thoát ly khỏi những gì đã được thiết lập. Sáng tạo thực sự thường nảy sinh khi chúng ta dám nghĩ khác, vượt ra khỏi những giới hạn thông thường. Lắng nghe trực giác, đôi khi, những ý tưởng tốt nhất không đến từ phân tích logic mà từ một cảm giác, một sự biết bên trong. Hãy tin tưởng vào những tầm nhìn nội tại của bạn, tìm thấy vẻ đẹp trong những điều không thể nhìn thấy. Sáng tạo là khả năng nhìn thấy tiềm năng, ý nghĩa hoặc vẻ đẹp trong những điều mà người khác có thể coi là tầm thường hoặc vô hình. Dũng cảm hiện thực hóa tầm nhìn, có một ý tưởng là một chuyện, nhưng biến nó thành hiện thực, đặc biệt khi nó khác biệt hoặc không được hiểu, đòi hỏi sự dũng cảm và kiên định. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe. Xin chào và hẹn gặp lại trong những câu chuyện nhỏ về cuộc sống tiếp theo nhé.